trời con cát mang kiến trúc đặc trưng của người Khmer. Hai bên cổng có hai con rắn tượng trưng cho thần rắn Naga. Trên cánh cổng thì có khắc nhiều chữ Khmer. Đi qua cổng là một con đường làng quanh co khúc khỉu dài 500 mét. Bên trong có một ngôi chùa. Chùa nằm giữa cánh đồng cây thốt nốt, chính là đặc trưng của vùng An Giang. Thốt nốt quả tròn vỏ đen thường có 3 múi một quả. Nơi tiếp theo mà mình đến ở Chi Tôn chính là nhà mồ Ba Chúc. Vào tháng 4 năm 1978, chỉ trong 12 ngày đêm chiếm đóng, đã có 3.157 người dân vô tội tại Ba Chúc bị quân Pol Pot Khmer Đỏ sát hại bằng những hình thức vô cùng tàn bạo. Như trẻ nhỏ chúng cầm chân và quật đầu vào thân cây cho đến chết. Phụ nữ thì chúng dùng một que dài chọc từ dưới lên trên cho đến chết. Đàn ông thì bị chúng dùng gậy gỗ đập vào đầu cho đến chết. Người dân ở đây kể lại rằng trước khi quân đội di tản khỏi Ba Chúc thì đã thông báo cho nhân dân biết để kịp thời di tản ra các khu vực khác. Dân số Ba Chúc lúc bấy giờ có khoảng 13.000 người, thì phần lớn trong số đó đã lánh nạn sang các tỉnh khác. Còn một bộ phận người dân sống dưới chân núi thì đều tìm cho mình một cái hang ở trên núi. Hễ thấy Pol Pot pháo kích hoặc tấn công sang thì dân trốn vào hang lánh nạn. Nhiều hang bị quân Pol Pot phát hiện ném lựu đạn vào sập miệng hang, chết hết tất cả những người trong đó. Có một vài người khác trốn ở trong hang thì bị chúng lừa là ra đầu hàng ở cánh đồng Ba Chúc thì chúng sẽ tha mạng cho. Có nhiều người thì bị chết ở cánh đồng khi đang trên đường lên núi. Có một vài người thì chạy vào chùa Phi Lai và chùa Tam Bửu. Những người dân ở đây rất lương thiện, họ nghĩ rằng nơi cửa Phật có thể cảm hóa được kẻ ác. Kết quả là chúng tràn vào chùa và giết hại tất cả những người trong chùa. Đặc biệt có khoảng 40 người nấp dưới bàn thờ Phật, tưởng rằng là đã có thể thoát chết, nhưng có một tiếng trẻ em kêu lên. Nghe thấy tiếng động chúng quay lại và ném lựu đạn vào bên trong, giết chết 39 người, duy nhất một đứa trẻ còn sống. Chùa Phi Lai Tự là nơi mà có xảy ra tội ác diệt chủng Pol Pot. Mọi người là trốn vào trong cái chỗ này. Mọi người trốn vào đây. Đây này, cái không gian bé tí này, mọi người trốn hết ở trong này này. Sợ nhỉ. Chỗ này nó lại không có cửa. Ô, vừa nãy chú ý bảo vết máu trên tường, biết chỗ nào nhỉ? À đây, vết máu ở trên tường này. Đây nữa nè. Sau 12 ngày, bộ đội ta được tiếp viện tấn công vào Ba Chúc, đánh đuổi Pol Pot và cho quốc tế quay phim chụp hình về tội ác của Khmer Đỏ. Một cảnh tượng hãi hùng xảy ra trước mắt. Tầng 2 không biết có leo lên được không nhỉ? Nhà cửa bị đốt cháy tan hoang, xác chất đống ở khắp nơi, mùi máu tanh và ruồi bu kín mít. Ui, cái này có lên không? Khmer Đỏ lần đầu tiên xua quân đánh chiếm đảo Phú Quốc, Việt Nam vào ngày 3 tháng 5 năm 1975 ở đảo Phú Quốc. Sau đó thì tiếp tục xâm chiếm các tỉnh biên giới phía Tây Nam Việt Nam. Quân dân Việt Nam đã chiến đấu anh dũng và phản công đánh vào Phnom Penh, giải phóng thủ đô của Campuchia vào ngày 7 tháng 1 năm 1979. Ui, cái nước này ngọt thế. Mình có làm một cốc thốt nốt ở quán bên ngoài chùa, chỉ có 20.000 thôi. Cái nước thì rõ thì ngọt nhưng mà cái nó lại chả ngọt tí nào. Đúng là đặc sản của An Giang, rất là ngon và ngọt. Ủa, cái này đã khác nè. Không, Từ ơi, lại mở cửa cho Hà Nội từ cái để giếng cái Từ ơi. Không đâu nhận không? Ở đằng này đúng không? Đang nhận thứ hả? Chú trong chùa ở đây cũng là nhân chứng sống sót sau nạn diệt chủng. Đây có luôn hả? Thôi sữa bò đây chị ơi. Vì chú nói rằng là chú không được phép nhận phỏng vấn nên là mình không có bật tiếng của chú lên. Chú nói rằng nếu chú không nhanh chân chạy sang địa phương khác thì bây giờ chú cũng thành xương khô nằm ở nhà mồ Ba Chúc rồi. Giờ mình sẽ sang cái nhà trưng bày một vài hiện vật của Khmer Đỏ. Nhìn trống cơm, dao, lê. Giờ mình sẽ đi chợ Tịnh Biên. Mặt hàng côn trùng thường là loại hoang dã được bắt tự nhiên, còn có nhiều loại được cho là rất độc. À, tương ấy ạ? Nó còn nguyên hạt tương luôn. Con xét sườn non. Sườn nó lại mềm đấy ạ? Ờ. Cô phơi khô.
Đây là sườn non chay hay còn gọi là sườn non đậu nành được phơi khô, là nguyên liệu thực vật phổ biến ở miền Tây. Thường dùng chế biến các món kho, rim, nướng, nấu với nước dừa, canh chua hoặc chiên giòn. Mình thấy rất là lạ, tuy là gần cửa khẩu biên giới Campuchia nhưng chủ yếu lại bán đồ Thái Lan. Chợ thì cũng bán các loại quả tiêu biểu cho miền Tây. Me thì khoảng 50.000 một cân, mây thì 70.000 một cân. Mây Indo thì đắt hơn khoảng 140.000 một cân. Và đặc biệt không thể thiếu quả thốt nốt nữa nè. Một trong các loại mắm nổi tiếng ở đây chính là mắm cá linh. Đây là loại thường dùng để ăn sống hoặc nấu mắm chưng làm lẩu mắm. Hay có mắm cá lóc nguyên con, thịt chắc, vị ngọt thanh, thích hợp làm mắm chưng hoặc trộn gỏi. Mắm cá sặc thì thơm, thường dùng để chưng hoặc ăn sống với rau luộc. Ở chỗ bán côn trùng thì con bọ cạp 15.000, con bổ củi thì 10.000 một con, tắc kè khô thì khoảng 100.000 một cặp. Kè sống thì khoảng 300 đến 500.000 một con. Rồi còn đủ các loại rượu ngâm côn trùng kịch độc. Mối chúa ở đây thì còn có thể ăn sống. Tắc kè bay khô thì khoảng 30.000. Rừng Tràm Trà Sư rộng gần 850 ha là khu rừng ngập nước đặc trưng tiêu biểu cho cảnh quan sông Hậu và sinh thái Tây Nam Bộ. Ở khu vực này thì mọi người có thể câu cá và đem vào nhà hàng ở phía bên trong. Nhà hàng sẽ chế biến và phục vụ thực khách ăn luôn. Và cũng có thể trải nghiệm cho chim bồ câu ăn ở đây. Rừng Tràm Trà Sư còn nổi tiếng với cầu tre dài 10.000 km. Với kiến trúc độc đáo là những thanh tre ghép lại với nhau, cầu tre đã được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam ghi nhận là cầu tre dài nhất Việt Nam trong rừng tràm đẹp và nổi tiếng nhất Việt Nam. Cây cầu tre nhìn từ trên cao, 10 km thì chắc phải đi bằng xe đạp, chứ không đi bộ không nổi. Rừng tràm thì mở cửa lúc 7 giờ sáng và đóng cửa lúc 5 giờ chiều. Đài quan sát ở rừng Tràm Trà Sư là một tháp cảnh vọng cao khoảng 30 m, trang bị kính viễn vọng tầm nhìn 25 km, cho phép ngắm nhìn toàn bộ cánh rừng tràm xanh mướt từ trên cao, các đàn chim quý và làng của người Khmer. Những ngôi làng nghề thủ công mỹ nghệ như nuôi ong lấy mật, khu tinh chất dầu tràm hay là những làng dệt vải. Chính những chiếc khăn rằn Nam Bộ có nguồn gốc từ khăn Krama của người Khmer. Sau đó mình nghỉ ngơi ăn trưa. Rừng Tràm Trà Sư thì nổi tiếng với khung cảnh thảm bèo tấm phủ kín mặt nước và hệ động thực vật phong phú. Ở đây có nhiều loại chim cò nằm trong sách đỏ các động vật quý hiếm của Việt Nam. Quay lên chị ơi! Con chạm tới công chuyện á mà. Quá đẹp ơi! Đây cũng là nơi ghi hình bộ phim nổi tiếng Đất rừng phương Nam. Thời điểm tham quan đẹp nhất là vào mùa nước nổi tầm tháng 9 đến tháng 11. Vào thời điểm này, nước dâng cao và bèo phủ xanh rừng. Tại điểm dừng chân đầu tiên, mọi người sẽ được biết đến quy trình nuôi ong lấy mật. Đầu tiên, người ta sẽ hun khói tổ ong để lấn át tín hiệu báo động của ong, làm chúng sợ hãi và không đốt người. Sau đó chọn cầu mật ong có trên 70% lỗ tổ đã lấp mật và nhấc cầu mật ra, rũ nhẹ cho ong rơi xuống thùng. Dùng dao sắc quật mỏng lớp sáp bao phủ lỗ mật, đặt tổ ong vào máy quay ly tâm, mật sẽ rơi xuống thùng. Bên dưới tổ ong có các ấu trùng và phấn hoa thì vẫn được giữ nguyên. Tất cả về nghệ thuật rồi. Rồi nhầm nấu trà đây, anh qua đây giới thiệu cho ngành biết. Chỉ cần được. Lấy mật và không làm tổn hại nhiều đến tổ ong. Để vào sâu trong rừng một cách nhanh nhất thì du khách sẽ được trải nghiệm xuồng máy. Có loại có mái che vào những hôm trời mưa. Để vào sâu đến bên trong rừng thì mất khoảng 20 phút. Ở đây là cá nước ngọt, rồi rắn rùa đồ nhiều lắm, nhưng mà chim cò nhiều lắm, ta bảo vệ mà. Biển nước không à. Rắn nước ngọt á. Rắn rùa cá. Sau khi đi xuồng máy thì du khách thường đổi sang xuồng chèo tay nhỏ khoảng 30 đến 45 phút để len lỏi vào sâu trong rừng hơn nữa. Đang quay rồi. Ấy nó bị bỏ kìa. Thấy con giò nó dài không? Nó dở con giò nó dài lắm, chụp cái nào 5-7 tuổi. Này nó đi lên trên cái nước này mà nó không bị sụt xuống nhỉ? Cái đường này là nó nhổ lên, là những cái đường này nó có màu ăn nó mới nhổ lên.
Còn những chỗ nào nó không có màng lạnh thì không nhổ lên được. Nó nhổ thì những cái nhổ thì vậy là con côn trùng nó nằm dưới đeo dưới nó dễ bèo. Ở đây có 2 con mà được sách đỏ Việt Nam mình ghi trong sách đỏ Việt Nam, đó là con điên điển văn sen, được ghi trong sách đỏ Việt Nam mình. Màu gì? Màu gì? Nó lớn hơn, không phải màu đó, thường nó màu xanh xám. Còn có một xíu không ta? Không xíu nữa, không, bây giờ ở đây không có. Xíu ở đây khu vực này không có nha. Mấy con màu xám xám là con vạc á, mấy con là con trắng trắng là con cò. Ở đây Mày này có nhìn được con nào? Ở đây ta nhờ bảo vệ nghiêm ngặt cho mình, cấm săn bắt. Bởi vì cá cũng nhiều, chim cò cũng nhiều. Tối có kiểm lâm đi tuần kiểm tra. Chiều là hết giờ dành làm việc là nhân viên về hết, không ai ở đây hết. Chỉ có kiểm lâm ở lại thôi, để tuần tra. Những cái trạm đây người ta không tác động tới cho mình nha, tự sinh tự diệt. Kể cả những cái sen đây này, sen đây xuống đây, nó tự mọc và tự tàn. Tại vì sao? Búp sen non á, để làm thức ăn cho chim. Nếu mình thu hoạch đi là nó không có ăn. Nó tự sinh tự diệt hết, không ai tác động. Tự lớn lên rồi tự tàn rồi tự mọc lại. 845 hectare là rộng lắm. Cái tràm này là còn nhỏ này. À, cái rụng xuống dưới là tràm. Vào tít trong này này. Đó, cái này mới đẹp lắm nha mình. Nhưng đang đi này sợ á. Cái này lên chăm chỉ với con nữa cho tăng. Nước mèn thôi. Cây này nó sống được ở nước nữa. Cây này khô sống được, nước sống được nha. Đường lên núi Cấm có 2 cách, một là đi cáp treo, 2 là có thể đi xe máy bằng đường núi. Nhưng để đi xe máy di chuyển lên núi Cấm thì phải đi những xe được đăng ký hành nghề với ban quản lý khu du lịch. Do khu du lịch núi Cấm có đặc thù là dân cư sinh sống xen kẽ. Dưới chân núi có ấp An Hòa với khoảng 700 hộ dân, trên núi có 3 ấp với khoảng 883 hộ dân. Tổng dân số khoảng 5.000 nhân khẩu sinh sống trong khu du lịch. Mẹ đi công chuyện mà nó khóc hoài. Nên cháu đi người không mệt lắm rồi, cô còn gánh cho cái thùng ấy nữa. Điện Bồ Hong là đỉnh cao nhất ở núi Cấm An Giang với độ cao hơn 700m so với mực nước biển. Đây là điểm du lịch tâm linh nổi tiếng với tượng Ngọc Hoàng Thượng Đế. Tín ngưỡng thờ Ngọc Hoàng thì xuất hiện ở đạo giáo là vị thần đứng đầu thiên đình. Đạo Cao Đài thì tôn thờ Ngọc Hoàng Thượng Đế là đấng tối cao của vũ trụ. Trong tín ngưỡng thờ Mẫu thì Ngọc Hoàng đứng đầu trong thờ tự vua cha. Theo lời kể, ngày xưa ở đây có nhiều côn trùng gọi là bồ hong sinh sống nên đã có tên là Điện Bồ Hong. Nhiều người nhầm bồ hong thành muội than đốt củi nhưng thật ra chúng là những sinh vật sống biết bay. Bồ hong hay còn gọi là ruồi cống, một loại côn trùng nhỏ bé, màu đen, kích thước li ti như bụi bẩn, thường tập trung thành đàn đông đúc ở những nơi ẩm ướt. Từ điểm dừng chân của xe máy đến đỉnh Bồ Hong thì khoảng 200 bậc thang, nhưng đoạn đường này khá là dốc, cảm giác như là đã leo 500 bậc thang vậy. Do vậy trên đường đi có khá nhiều quán xá để nghỉ ngơi. Sau đó mình đi xe máy xuống dốc để đi đến hồ Thủy Liêm, là một cái hồ ở trên đỉnh núi Cấm. Đây thực chất là hồ nhân tạo nhằm tích nước phục vụ dân sinh cho người dân trên núi, phát triển du lịch và phòng chống cháy rừng mùa khô chứ không phải hồ tự nhiên. Ngày xưa hồ Thủy Liêm là hồ cạn, vào mùa mưa thì đầy nước nhưng đến mùa khô thì hồ trơ đáy. Sau nhiều lần lấy mẫu địa chất, các nhà khoa học đã phỏng đoán nơi đây xưa kia có thể là miệng núi lửa. Các hồ trên đỉnh núi thường được hình thành chủ yếu do các hoạt động địa chất và khí hậu bao gồm băng tan hay miệng núi lửa đã ngừng hoạt động, hoặc các đứt gãy kiến tạo thành lòng chảo. Ngôi chùa mà mình đang đi đến tham quan đây chính là chùa Phật lớn. Ngôi chùa này có tượng Phật Di Lặc lớn nhất trên đỉnh núi ở châu Á. Phật Di Lặc hay còn gọi là Phật cười là biểu tượng tuyệt đối của hạnh phúc. Ngoài ngôi chùa có Phật Di Lặc cao 33,6m ra thì ở đây còn có chùa Vạn Linh. Ngôi chùa nổi bật với tháp Quan Âm 9 tầng cao 35 đến 40m. Đây là một ngôi chùa nổi bật với kiến trúc Phật giáo Bắc Tông. Phật giáo Bắc Tông thì được nhiều người phía Bắc Việt Nam theo.
Đây là một điều hiếm có ở miền Nam, vì Phật giáo ở miền Nam thường theo Nam Tông, còn Phật giáo Mật Tông được theo và phát triển mạnh mẽ nhất ở Tây Tạng và Mông Cổ. Tối đến mình đi về Long Xuyên ăn buffet miền Tây. Bà con ngồi ăn ở quán này kín luôn. Ở đây mình thấy có bán các loại bánh của Tây Nam Bộ, bánh bò rễ tre, bánh bò thốt nốt, có bánh chuối, bánh da lợn, bánh gan, bánh khoai mì, bánh lá mít, bánh lá mơ, có cả bánh ống, bánh tai yến và cả bánh xôi vị nữa. Có cả bánh cam và bánh còng nhìn như là bánh rán ở miền Bắc vậy. Ngoài ra còn có nhiều loại thủy hải sản đa dạng khác nhau. Ngày hôm sau mình đến trại cá sấu Long Xuyên. Đây là một trong những trại cá sấu lớn nhất của cả nước. Tổng diện tích tại đây là 3,2 hecta, đang nuôi dưỡng khoảng 30.000 con cá sấu. Ở đây còn có nhà hàng cung cấp các món ăn từ thịt cá sấu. Thịt cá sấu thì có vị gần giống như các loại thịt trắng, độ dai thì gần giống như thịt ếch. Trứng cá sấu thì có vị tanh rất nồng, béo và đặc trưng, do vậy khá kén người ăn nếu chỉ chế biến luộc đơn giản. Khi chế biến, trứng thường được kết hợp với thịt cá sấu, nấm mèo và tiêu xanh để tạo thành các món ăn độc đáo như chả trứng hấp, chả bao lá mướp. Ở đây cũng có địa điểm để chơi câu cá sấu. Ngoài ra ở đây còn có quầy lưu niệm bán các sản phẩm được làm từ da cá sấu. Du khách có thể mua làm quà tặng cho người thân và bạn bè.